Hello everyone, welcome back to another video lesson of French Global 11. My name is Jake and once again I'll be guiding you through another lesson of Unit 6. Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với video bài giảng của French Global 11. Thầy tên là Jake và một lần nữa thầy sẽ hướng dẫn các bạn qua một đơn vị bài học khác của Unit 6. In today's lesson of Unit 6, High Flyers, we will focus on another skill that is listening. And we will listen about a high flyer called Nellie Bly. And after this lesson, you can listen for linking words and phrases. Hôm nay chúng ta sẽ tập trung chính vào kỹ năng nghe và nhân vật chúng ta sẽ nghe có tên là Nellie Bly. Và sau bài học ngày hôm nay, các bạn có thể nhận diện được những cái từ hoặc là những cái cụm nối trong một cái phần nghe. Let's start with exercise number 1. Work in pairs. What qualities do you think you need to be a good journalist? Why? Discuss the qualities below and your own ideas. Đối với bài tập số 1 này thì các bạn hãy cho thầy biết những cái phẩm chất nào mà các bạn nghĩ sẽ cần thiết để trở thành một nhà báo giỏi và tại sao. Thì các bạn hãy nghĩ cho mình một số những cái phẩm chất mà chúng ta đã học trong cái lesson 6A vocabulary thử xem nào. Và sau đó mình cùng check xem coi chúng ta có cùng đáp án với nhau không nhé. Alright. Chúng ta cùng xem một số những cái phẩm chất mà mình có thể liệt kê ở đây. First, ambitious, một người rất là tham vọng. Creative, một người rất là sáng tạo. Determined, một người rất là quyết tâm. Patient, một người rất là kiên nhẫn. Self-confidence, tự tin. Stubborn, khá là cứng đầu nhỉ. Và cuối cùng là intelligence, là một người rất là thông minh. Alright, và bạn có nghĩ những cái phẩm chất này nó cần thiết để trở thành một nhà báo giỏi hay không? Hãy cho thầy biết nhé. Với bài tập số 2 này, mình sẽ đọc về một cái nhân vật cũng là một nhà báo rất là giỏi, tên là Nellie Bly và làm bài tập số 2. Complete the article with suitable words. Thì các bạn sẽ đọc về cái nhân vật này và hoàn thành những câu trống từ 1 đến 8 với một cái từ phù hợp. Và các bạn hãy nhớ mình sẽ xem coi cái ngữ cảnh, cái từ đó đang đặt ở đâu và những cái từ xung quanh nó là gì để chúng ta có câu trả lời thích hợp nhé. Bạn có thể dừng video này trong một vài phút để mình làm cái bài tập này. Now with exercise number 3, listen and check your answers to exercise 2. Bây giờ chúng ta sẽ nghe và kiểm tra cái phần điền từ của mình vừa làm ở bài tập số 2 nhé. Và sau đó chúng ta sẽ phải trả lời câu hỏi như sau. Which of the qualities from exercise 1 do you think Nellie Bly showed? Justify your answer with evidence from the text. Thì sau khi các bạn nghe về cái nhân vật Nellie Bly này rồi, thì cái phẩm chất nào ở bài tập số 1 mà bạn nghĩ cái nhân vật này đã thể hiện ra trong cái đoạn văn bản này? Và thông tin nào trong đoạn văn bản để chứng minh điều đó? Thì bây giờ chúng ta hãy đến với cái phần đầu tiên là mình sẽ nghe và check đáp án cho bài tập số 2 trước nhé. Lesson 6C, Exercise 3. At the age of 16, Nellie Bly read an article in her local newspaper which argued that women were not able to do the same jobs as men. Furious, she wrote an anonymous article in reply and sent it to the paper. The paper's editor was so impressed that he offered her a job. Nellie was now a journalist. At that time, female journalists mostly wrote about fashion and gardening, but Nellie had other ideas. She was determined to be an investigative journalist who wrote about serious issues like women's rights and the problems of factory workers. But when Nellie accused companies of treating workers badly, they refused to buy advertisements in the paper, so the editor stopped Nellie's investigations. In 1887, Nellie moved to the New York World newspaper, where the owner, Joseph Pulitzer, helped her to do undercover work. For example, Nellie pretended to be insane so that she could become a patient at a psychiatric hospital in New York and find out about the conditions there. As a result of Nellie's shocking discoveries, the authorities changed the way they cared for mentally ill patients.
This was probably her greatest success as an investigative journalist. Alright, you can see the answers on the screen. Now let's go through all of them one more time. Number 1, we have the phrase the same job as men. Number 2, so impressed that. Number 3, an investigative journalist who wrote about. Number 4, accuse companies of. Number 5, in 1887. Number 6, find out about. Number 7, care for. And lastly, number 8, her greatest success as an investigative journalist. And from the piece of article that you can see on the screen right now, we can say a few things about Nellie Bly. So Nellie Bly was an ambitious and determined person, and she was so determined to be an investigative journalist who wrote about serious issues. She was also stubborn because she wouldn't let anything stop her doing investigative journalism. Thì mình thấy qua cái bài này mình có một số nhận định về Nellie như thế này, là Nellie có rất nhiều tham vọng và quyết tâm trở thành một nhà báo điều tra, viết về những cái vấn đề nghiêm trọng. Cô ấy cũng rất là bướng bỉnh, bởi vì cô ấy không có để bất cứ cái điều gì ngăn cản cô ấy cái việc làm báo điều tra này. Move on to exercise number 4. Read the listening strategy. Add one more phrase from the list below to each group from A to D. Bài tập số 4 này chúng ta sẽ tìm hiểu một cái chiến thuật nghe. Sau đó mình sẽ thêm một cụm, những cái cụm màu đỏ các bạn có thể thấy trên màn hình vào một trong những cái nhóm từ A đến D ở phía dưới. Đầu tiên chúng ta thử tìm hiểu cái chiến thuật nghe của mình là gì nhé. Listening strategy. When you listen to a more formal text, pay attention to linking words and phrases. These tell you how the pieces of information are connected. A contrast, a result, an example, emphasis, and etc. Thì ở đây có nghĩa là khi các bạn nghe một cái văn bản mà nó trang trọng hơn một tí đó, thì các bạn hãy chú ý đến những cái từ và những cái cụm từ liên kết, bởi vì chúng nó sẽ cho các bạn biết các mẫu thông tin nó được kết nối như thế nào với nhau trong một cái văn bản. Ví dụ có thể là một sự tương phản, một cái kết quả, một cái ví dụ, hoặc là nó muốn nhấn mạnh thông tin và vân vân nữa. Thì ở đây chúng ta sẽ có những cụm for instance, for that reason, however và indeed, thì nó sẽ thuộc vào những cái nhóm nào chúng ta cùng xem nhé. Thì nhóm A về contrast là về sự tương phản, chúng ta có những từ như là mind you, though hoặc là however. B, results về một cái kết quả, mình có những từ như là as a result, consequently và for that reason. C, emphasis và để dùng nhấn mạnh, chúng ta sẽ có những cụm in fact, indeed. Example để đưa ra ví dụ, chúng ta sẽ có for example và for instance. Now let's practice exercise number 5. Listen to 6 sentences and linking words which follow. Circle the endings A or B that make sense. Với bài tập số 5 này, chúng ta sẽ nghe 6 câu cùng với những cái từ nối theo sau 6 câu đó. Và mình sẽ chọn cái khúc cuối A hoặc B phù hợp để nối với cái câu và cái từ nối đó. Thì các bạn có thể dừng video này trong một vài phút, chúng ta cùng xem qua từ câu 1 đến câu 6 và mình cùng nghe với nhau nhé. Alright, are you ready to listen? Now, let's begin. Lesson 6C. Exercise 5. 1. Nellie's first editor wanted her to write about fashion. However, 2. there were very few female reporters in those days. In fact, 3. she wanted to write about people whom the rest of society ignored. For instance, 4. her reports often criticised the factory owners. Consequently, 5. they worked long hours in the factory. Indeed, 6. she discovered that patients in psychiatric hospitals lived in terrible conditions, though
Now let's check the answers. We're gonna listen to the sentences one more time with the linking words, and then we will determine whether to choose A or B. Chúng ta cùng xem đáp án với nhau nào. Thì bây giờ thầy sẽ cho các bạn nghe lại một lần nữa từng câu, và chúng ta sẽ nghe cái ý cùng với cái từ nối của câu đó. Rồi mình sẽ chọn A hoặc là B ở trên màn hình nào. Number 1. Lesson 6C. Exercise 5. 1. Nellie's first editor wanted her to write about fashion. However, Alright, thì mình thấy câu 1, cái ý của người ta là cái nhà biên tập muốn Nellie viết về thời trang, nhưng mà với chữ however, chúng ta cần một ý tương phản, thì đáp án của mình sẽ là A. Nellie was not interested in that. Nellie không có hứng thú với cái điều đó. 2. there were very few female reporters in those days. In fact, Có câu 2 với cái ý là có rất là ít cái biên tập viên, người báo cáo là phụ nữ vào cái thời điểm đó. Và chúng ta nghe thấy được cái từ nối là in fact. In fact dùng để nhấn mạnh thông tin, nên đáp án của mình sẽ là Nellie was one of the first. Nellie là một trong những người đầu tiên. 3. she wanted to write about people whom the rest of society ignored. For instance, Với cái ý là cô ấy muốn viết về những người mà xã hội phớt lờ, và cái linking word của mình là for instance, một cái ví dụ, nên đáp án của mình sẽ là she wrote about children who worked in factories. Cô ấy viết về những đứa trẻ làm việc trong những cái xí nghiệp, trong cái nhà máy. 4. her reports often criticised the factory owners. Consequently, Những cái bài báo cáo của cô ấy thường chỉ trích những cái chủ xí nghiệp, những cái chủ nhà máy, và cái từ nối của mình là consequently. Consequently thì thường mình thể hiện một cái kết quả, thì đáp án ở đây sẽ là she was not popular with those people. Cô ấy không có được yêu thích, không có được cô ấy không có được nổi tiếng với những cái người đó, không có được yêu thích, kiểu vậy. Đối với câu số 5. 5. they worked long hours in the factory. Indeed, Với cái ý là họ làm cái khoảng thời gian rất là dài ở trong nhà máy, và cái từ nối là indeed dùng để nhấn mạnh, thì ở đây chúng ta đang nhấn mạnh về thời gian. They started before sunrise. Họ bắt đầu từ lúc mặt trời vừa mọc. 6. she discovered that patients in psychiatric hospitals lived in terrible conditions, though Và với cái ý thứ 6 là cô ấy phát hiện những cái bệnh nhân trong bệnh viện tâm thần ở trong những cái điều kiện rất là tồi tệ, và từ nối là though thể hiện sự tương phản, thì ở đây mình sẽ có A. Nobody seemed to know or care. Mặc dù không có ai biết hoặc là quan tâm. Now let's have more listening practice with exercise number 6. Listen to the first part of a radio interview about Nellie Bly's most famous adventure, a trip around the world. Are these sentences true or false? Write T or F. Chúng ta sẽ nghe cái phần đầu tiên của một bài phỏng vấn qua radio về chuyến hành trình nổi tiếng nhất của Nellie Bly, đó là một chuyến vòng quanh thế giới. Và những cái câu từ 1 đến 4 này là true, đúng, hay là false, sai. Chúng ta cùng tìm hiểu qua 4 câu này nhé. Number 1. Nellie's adventure was Joseph Pulitzer idea. Cái chuyến hành trình của Nellie là ý tưởng của Joseph. Elizabeth Bisland worked for a different newspaper. Cái cô Elizabeth này làm việc cho một cái hãng báo khác. Number 3. Nellie began her journey in 1888. Nellie bắt đầu chuyến hành trình của mình vào năm 1888. Và cuối cùng, Nellie and Elizabeth traveled together some of the way. Nellie và Elizabeth đi cùng với nhau một số cái chặng đường. Alright,
Now let's listen and choose true or false for each of the sentences. Lesson 6C, Exercise 6. So, how did Nellie first get the idea of travelling around the world? She read a novel by Jules Verne called Around the World in 80 Days. Nellie decided to copy the adventure and try to go around the world in fewer than 80 days. 80 days seems like quite a long time. Well, the year was 1888, and of course, in those days, there were no aeroplanes or helicopters. As a result, it took a long time to travel long distances. So how did Nellie pay for this adventure? The owner of the newspaper, Joseph Pulitzer, agreed to pay for it. It was good publicity. Indeed, another New York newspaper, called Cosmopolitan, thought it was such a good idea that they sent their own reporter, Elizabeth Bisland, to go around the world too. Did the two women travel together? No. They both left New York on the 14th of November 1889. But Nellie went east, across the Atlantic to London. Elizabeth travelled in the opposite direction, west across the United States. Alright, that is the end of the recording. If you need to listen to the recording again, you can rewatch this part of the video. Now, let's check the answers. Number 1, the answer for this sentence is... Lesson 6C, Exercise 6. Number 1, the answer for this sentence is false. Okay, why is it false? It's because she read a novel by Jules Verne called Around the World in 80 Days. Với cái câu số 1 này, chúng ta có thông tin là cô ấy đọc được một cuốn tiểu thuyết bởi Jules được gọi là Vòng quanh thế giới trong 80 ngày, chứ không phải là ý tưởng của Joseph. Number 2, this is true. Okay, bởi vì mình có Elizabeth là một cái nhân viên, một cái reporter của một cái hãng báo đang cạnh tranh với hãng báo của Nellie. Number 3, đáp án của mình sẽ là false. So, they both left New York on the 14th of November 1889, là họ rời thành phố New York và bắt đầu chuyến hành trình. Cả hai người luôn, Nellie và Elizabeth, vào năm 1889. Và cuối cùng, đáp án của câu này sẽ là false, bởi vì Nellie went east across the Atlantic to London. Elizabeth traveled in the opposite direction, west across the United States. Mình thấy hai người Nellie và Elizabeth đi hai hướng hoàn toàn ngược nhau. Nellie đi hướng đông và Elizabeth đi hướng tây. Alright, so those are the answers for exercise number 6. With exercise number 7, who you think could go around the world first, Nellie or Elizabeth? Listen to the second part of the interview and check the answers. Bây giờ chúng ta thử đoán xem coi Nellie và Elizabeth cùng xuất phát giống ngày với nhau và ai sẽ đi vòng quanh thế giới đầu tiên. Sau đó chúng ta sẽ nghe cái phần phỏng vấn còn lại của cái đoạn recording hồi nãy và kiểm tra đáp án với nhau nhé. Alright, các bạn nghĩ Nellie và Elizabeth ai đã đi vòng quanh thế giới đầu tiên nào? Okay, chúng ta cùng nghe và kiểm tra nào. Lesson 6C, Exercise 7. So it was a race. Exactly. Who could go around the world first? And how did Nellie get on? Most of her trip went well. From London, she went to France and met the author Jules Verne in a town called Amiens. She then went by train to Brindisi in Italy. From there, a ship took her to Port Said in Egypt, then Singapore and Hong Kong. There, she boarded another ship to take her back to the USA. However, while she was crossing the Pacific Ocean, there was a storm. She arrived late in San Francisco and missed her train to New York. Oh dear. So what happened? Joseph Pulitzer didn't want Nellie to lose the race. For that reason, he paid for a private train to bring her home. She managed to win the race and go around the world in 72 days, 6 hours, 11 minutes and 14 seconds. Alright, so with the
final piece of information you can hear from the recording. We know that... Lesson 6C, Exercise 7. So, Okay, sorry for that. We know that Joseph didn't want Nellie to lose the race. Joseph không có muốn Nellie thua cuộc, cho nên anh ấy đã trả một cái chuyến tàu tư nhân để đem cô ấy về nhà. Và Nellie đã manage to win the race, đã thắng cái cuộc đua đó để đi vòng quanh thế giới trong 72 ngày, 6 giờ, 11 phút và 14 giây. Các bạn thấy là người ta tính đến cái giây mà cô ấy đặt chân quay trở lại New York luôn, phải không nào? Alright, that is the answer for exercise number 7. After listening to Nellie Bly, let's have a speaking activity. In what ways do you think Nellie Bly is a good role model? Give examples from her life to support your opinions. Use the phrases below and your own ideas. Sau khi chúng ta đã nghe về cái nhân vật Nellie Bly này rồi, thì các bạn hãy nghĩ xem Nellie Bly này là một cái hình mẫu để chúng ta đáng học hỏi theo những cái cách nào, ở những khía cạnh nào. Và các bạn có thể đưa ra những cái ví dụ bằng việc đưa ra những cái thông tin về cuộc đời của cô ấy để support, để chứng minh cái luận điểm của mình. Và mình có thể thấy có những cái cụm màu đỏ các bạn đang nhìn trên màn hình ở đây để giúp cho cái phần nói của mình nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ có discover the truth, phát hiện ra sự thật. Make a difference, tạo nên sự khác biệt. Follow her dream, theo đuổi giấc mơ của cô ấy. Win the race, thắng cuộc. Và cuối cùng help the poor, giúp đỡ những người nghèo. Alright, that is also the end of our video today. Remember to practice speaking with a friend and see you again in our next video. Và đây cũng là phần kết thúc của video bài học của mình ngày hôm nay. Các bạn hãy nhớ mình luyện tập phần nói này với một người bạn nhé. Và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.